bạn nó cái bạn nè bạn nó lá con đó Papa ơi Alex. Papa ai Papa Papa ai thấy anh nhóm này nghe Papa ai thua đây foto all the time chứ hả yeah. Ba ơi Ba chơi nâng du mẹ Ba không mi Ate đã cầm đã video hello papa hello papa what you do hả papa ai thấy anh không nè papa cuốn hai nói đấy